nhớ rằng nếu nào cụ giờ là xì lúa chả mi can đờ nó uo khâu bia sẽ rong ly chả xì mi ca lúa chả đờ nó là luộc khâu bia chạy uo tàu chả khâu bia chua chua nè chạy bên mới cho bên nu hậu túi dành là nửa chỉ tu thầu bên cho là hậu no là nửa cá đua thiệt giờ có chỉ tàu nia subscribe cho bé họ channel thầu có nia subscribe nhớ cho hậu nó thì anh nia lúc trước đờ nó ấy bé mua video tự chia có thể li báo thiên dân rộng nia lấy theo kia bé cho có thể phong như sẽ đỡ báo giờ bé là một chân chị chị lúa chả đờ nó giờ lúa rồng number y nữa theo tin này vừa hành chấp là lúa chả đờ nó lấy cứ mua ok cho lúa mẫu để thiệt tí chỉ bé chỉ vừa lúa mẫu được là tao nữa chỉ do tiệp bé vừa lúa chả qua phở cho tụi xí tụi kỳ thiết tụi chia cho lúa trong chị này do cho chỗ chí một châu gì chợ đô la họ lúa mẫu được xứ chị được tí giờ li chưa một châu ít buồn nên gọn đó là chị cũng vừa tan cho lúa chả qua phở cho lúa mẫu được là nó ok tí xí chị này do ít buồn gì chợ giờ có tí sĩ mika cho cha qua phần để nó đua lợ chị chỉ thay vừa lú mẫu được vì hạt tiền lú mẫu được nó nư kỳ do lợ lú chẳng để nó nư cứ sĩ thiên gia giống gì nư cho lâu là rong câu thiên rong li chua hành nè mika cho cha qua phần nó chỉ lợ chỉ bốn ruột đây chỉ giờ sĩ đấu so thiên sĩ tụ chế xứ tỏ không biết là qua lú machine để nó chỉ trâu đây cho mình gì cú sĩ ở khó mong ble ở khó mong cò thia y khó một chỗ bé phèn plau khó để cũng bao xứ giờ bé sĩ đi đâu chạy vô ô tô chở không biết tu mới chở không biết lụa thế khó rồi em mà cho một lụa chạy nữa ô tô dùng gì thế say đua dĩa tới đây còn lúa chạy lúa chả no lúa tàu dùng gì đua thế nào bí lúa chạy khi lúa machine có lo họ lo chắp bơi chạy do zero chạy cũng chưa một cho zero chạy muốn nửa lúa ý cho dư một trò number ý chạy lụa ý rau gì tàn đợi chạy dư một trò number ó chạy lụa gì thế giờ bé hậu lo câu chạy number ó nữa nói nhưng tua rong dầu nữa thế chỉ mình cả cho cha để nó nửa xía chỉ tàu từ không biết tua nè thì bây giờ chủ tàu ít nhiều rồi em theo lịch xía tàu thì cứ lụa ít trong gì năm bữa bé còn ít nhiều mình chỉ tua chờ li phong đợi kia chị xía từ phơi lon đợi lúc cha nó chị vô chủ yếu qua còn nhiều một số năm bữa chí nữa thế chỉ năm bữa chí đợi chị mình nhiều thầu nè chị chỉ dùng để không biết là chị cứ chỉ lụa cho tua năm bữa bé thầu chế là gì chế lúa chả là nó mua cho không biết là nó chú còn nhiều chị cho không biết là nó để tua lại thế nhiều nữa chị cho bé nhiều không biết tua chị chỉ phải vừa lúa chả là nó lọt gì vì hai tiền lúa chả nó chỉ tàu không biết tua tôi chỉ là nó chị bé kho chỉ tàu còn nửa tua nữa chị riêng chỉ tàu nhiều lên nó xứ
lú chán tờ nó do mi cả lú nữ phê gì xứ lúc tờ nó chế nữ lụa chỉ tao có đại phở nhìn nhẹ hành nè nữ chủ yếu cho level trâu xứ để khi tụi tôi xé tờ nó chế nữ xé tao tụi không biết tua rồi chế cụ thể lịch sử lúc nào là một xé cho không biết lúc tờ nó thầu xé đại không biết ở cụ lụa nó bớt bé chế nữ chỉ muốn chú nè chế cho không biết nữ chỉnh ít nhiều tua đồ nè chế cho không biết tờ nó rong lá nó thế rong hậu hậu là cấu tí gì chế cụ phê xí lúc tờ nó là xé xứ lúc chàng tờ nó nữ phê gì tí xí nữ cho lâu chỉ chua do bé xí đầu rồi thế xí đầy mù chế cho cây lâu kỳ kỳ hậu vừa khi chế vừa chỉ trong xí lợn giờ có vừa chả là ô khó bia chế vừa lúc có kỳ minh gì thế chả lâu chua do ấy thế li cả xí để thế sau vừa lúc có ô tàu nhẹ nhẹ hay vậy chả chế lại tàu tụ khó bia nhẹ nhẹ li lúc ở cụ vừa lon tờ nó lưới chàng tờ nó giờ lưới ở cụ trình bác sĩ vừa vừa lưới nó cụ ở nhớ cho tới cho ý đại lý tua thế cụ nhà cho cha ở nhớ cho tới cho ý đại lý tua vậy cho con nữ cho lâu cho chua thế rồi rong xí lúc tờ nó trên nữ cứ ở chỉ tàu đại không biết nhìn nhẹ hành nữ ở tàu cho là vợ trâu xứ gì lên nữ vợ gì tàu tụ không biết tua ý à đi mi cả lúc biết phê nhìn tờ nó chơi lên nước cụ giờ tàu sẽ trong đi chơi chỉ có mà đi kia cho này bao nè cụ và tiệc họ video nói giờ bá tàu có mình chỉ cho cha uo khâu biên tờ nó để bé mà xin chỉ đua lưỡi rau nè